Put this beat brutale. Put this beat brutale. Put this beat brutale. Fuck you. Anh hỏi em thích quà gì để anh mua, thì em sẽ trả lời là nhưng không thích gì cả. Nhưng nếu anh mua quà tặng em thì em sẽ được khoe cho cả thế giới. Hành động hơi lãng mạn hơn nói, bởi vì em chủ động là người chiều, còn đòi hỏi